tùy nó cứ lặng vặt. Rồi đại ca ơi, tháo cái đợi ra đời. Không mốt được tờ lên này. Vâng. Nhìn cứ nhìn con ốc nào phải pha hết cho anh. Sao mà ra, đấy, lô thế nào nha. Mắt cái lẫy là làm sao nó lên được. Cứng sướng Rồi đi xem nào. nãy